Đây là một trường hợp xe Street Twin Triumph có số km đi rất là ít từ khi mua xe, 600 cây, 683 cây. Từ khi mua đến bây giờ là hơn 1 năm thì xe chạy khá là ít. Hiện tại là xe đang để thử đi em. Thì kêu rất là đanh ở khu vực động cơ phát ra. Nguyên nhân ban đầu nhận định là do chất lượng xăng kém, xăng để một thời gian lâu bị biến chất và đóng keo làm bẩn với khu vực số phát và họng hút của động cơ xe Street Twin. Chúng tôi sẽ tiến hành tháo cái họng hút của chiếc xe ra để chúng ta sẽ nhìn cái tình trạng là keo nó bị đóng ở bên trong nhé. Đây là phần máy. Đây, chúng ta sẽ xem cái tình trạng cái họng hút bên trong nha. Rất bẩn luôn. Này là do cái xăng để lâu ngày nó bị đóng keo, chất lượng xăng kém, xăng lâu ngày để nó thối, nó đóng cái thành keo và nó bám vào cái thân su pháp bên trong, su pháp nạp. Cái này chỉ bị trong đường ống nạp thôi, đường ống xả thì hoàn toàn sạch. Thì các bạn nhìn thấy hai cái su pháp nạp, hai su pháp nạp bị đóng keo rất là nhiều. Điều này sẽ gây ra cái cản trở chuyển động của cái su pháp nó không lên không xuống được theo đúng hành trình của cam. Thành ra là khi mà chúng ta đề nổ, một tiếng kêu rất là đanh. Tiếng kêu đấy là do cái cò mổ nó gõ vào cái đỉnh hầm su pháp, kêu rất to. Đây là phần họng hút ở phía bên tay trái. Kết quả cũng tương tự, rất bẩn, keo đóng kín, một cái lớp keo đổ vào cái phần su pháp nạp. Tình trạng hai bên là như nhau. Sau khi bỏ phần nắp máy thì chúng ta có thể dễ dàng quan sát được tình trạng của các su pháp nạp. Dãy bên trái là tổng là 4 cái su pháp nạp. Máy trái máy phải. Đây đang quay là cái máy bên phải. Thì là mỗi máy đã có hai cái su pháp sạc. Bây giờ chúng tôi sẽ quay bánh xe để quan sát cái hiện tượng là cái su pháp lên kèm. Như su pháp này lên đều, ok. Đây, su pháp ga lên rất chậm, tạo khe hở rộng. Thế chính là lý do chúng ta nghe thì tiếng kêu khi mà chúng ta để máy. Tiếp tục với block máy bên trái. Rất chậm, lên rất chậm và có khe hở. Lên chậm và có khe hở, đó chính là lý do chúng ta nghe tiếng kêu rất là đanh, kim loại.
giữa Supap và cò một. Sau khi tháo bình xăng, kiểm tra cái chất lượng xăng. Chất lượng xăng về màu sắc. Màu sắc xe này màu sắc hơi xanh, chỉ còn giữ lại một chút màu sắc hơi xanh, còn lại thì là ngả sang vàng, và thậm chí là cái mùi xăng thối rất là ghê. Phần lọc xăng cũng như là phần bơm xăng rất may là không bị gì. Xử lý cái hiện tượng keo này thì chúng tôi dùng dịch là sự sinh chế và sẽ không mới. Sau khi vệ sinh trắng đẹp như mới. Ga lên đi em, ga vài cái.